Chào tất cả mọi người. Hôm nay cuối tuần không biết làm gì cả. Hôm nay xin hát một đoạn của bài hát xin gửi tặng tất cả mọi người. Chúc mọi người cuối tuần vui vẻ. Em không còn sớm mi, em không còn tóc bay mi cài. Chiều nay ngoài phố đây, thế ai sẽ nhớ chân thật quen mà sao áo em nay thật là kiểu vài ngàn trong điều đà. Và trên nét môi kia dịu dàng ngập ngừng lấp lánh màu son. Oh la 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 la, phải chăng gió là nói đó đã khiến em này đổi thay? Anh quay lưng và bước đi vội vàng, vì em không lung linh thế này, không phải ngang dịu dàng. Và hôm nay em đã không còn như xưa nữa. Ô quên đi, hãy quên đi, đừng bao giờ nhắc đến với những chuyện xưa cũ. Và khi em vẫn cứ một người chạy cờ và giờ đây phải ngon, kia phải ngon. Ô ô là em đây, với chiếc mi cong môi không thật ngất ngây.